Hãy cho Epic Law Studios một đăng ký để ngọn đèn tri thức này mãi sáng. Hãy hình dung một làn tay khẽ vung, đại dương nổi sóng, núi non chao đảo, hay một bảo vật bừng sáng, rọi khắp vạn dặm thiên khung. Đó là khoảnh khắc uy quyền tối thượng bẻ cong định luật tự nhiên, biến phàm trần thành cõi tiên giới. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Epic Law, nơi chúng ta khám phá những câu chuyện vĩ đại nhất của nhân loại. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau vén màn bí ẩn về pháp khí và thần thông, nguồn gốc và bản chất của những năng lực thao túng thực tại này. Từ chiếc vòng kim cang có thể thu tóm cả đại thánh, lưỡi gươm thần lực có thể cắt đứt vạn dặm hồng trần, cho đến câu chú hô mưa gọi gió, lay chuyển cả thiên địa, những quyền năng siêu phàm ấy không chỉ là bẩm sinh. Chúng là thành tựu vĩ đại mà các vị tiên đã tôi luyện qua hàng ngàn năm. Những năng lực lay động càn khôn, biến hóa vô cùng này, tất cả đều khởi nguồn từ một chân lý tối thượng trong đạo giáo, đạo. Đạo không phải là một vị thần hữu hình, mà là cội nguồn vô thủy vô chung của vạn vật, là quy luật vận hành huyền diệu của vũ trụ, bản thể tinh vi không hình, không sắc. Mọi sinh linh, mọi hiện tượng đều nằm trong vòng đạo, được đạo dung dưỡng và chi phối. Còn tiên, họ không phải là những thực thể được ban phát quyền năng bẩm sinh như các vị thần sơ khai, mà là những linh hồn siêu việt đã thấu triệt đạo. Bằng ý chí kiên định và trí tuệ minh mẫn, họ vượt qua giới hạn phàm tục. Con đường đạt đến cảnh giới tiên là một hành trình tu luyện trường kỳ, đầy gian nan nhưng vô cùng hiển hách. Nó đòi hỏi luyện khí để tinh hóa bản nguyên sinh mệnh, luyện thần để khai mở tâm trí, hợp nhất ý thức với lẽ tự nhiên. Từng bước, người tu luyện giải thoát khỏi vòng luân hồi, dần hòa mình vào đạo, hấp thụ tinh hoa trời đất, thấu hiểu mọi cơ vi của càn khôn. Chính từ sự hợp nhất vĩ đại ấy, họ không chỉ đạt đến sự bất tử và siêu thoát, mà còn khai phát những quyền năng phi phàm, biến những điều tưởng chừng không thể thành hiện thực. Đây là sức mạnh được tôi luyện, không phải ban tặng. Thế giới đạo giáo, nơi mỗi hơi thở là một chặng đường tu luyện, mỗi ý niệm là một bước tiến gần đạo, đã sản sinh ra những diệu vật mang trong mình tinh hoa trời đất, đó chính là pháp khí. Chúng không chỉ là vật phẩm đơn thuần, chúng là hiện thân hữu hình của ý chí đạo, những mảnh vỡ quyền năng vũ trụ được cô đọng và linh hóa. Một pháp khí chân chính có thể tự nhiên mà thành, linh hóa từ tinh hoa nhật nguyệt, núi sông đại địa. Hoặc, chúng trải qua tôi luyện, kết tinh công sức tu luyện vĩ đại của các tiên nhân. Tiên thiên pháp khí bẩm sinh mang khí vận hồng hoang, tự tại từ thuở hỗn mang. Ngược lại, hậu thiên pháp khí là thành quả trí tuệ, được tiên nhân luyện hóa từ linh vật, khoáng thạch quý hiếm, hay dùng thần thông biến hóa thành bảo vật trấn giới. Mỗi pháp khí đều sở hữu một linh hồn, một ý chí thầm lặng. Chúng gắn kết mật thiết với chủ nhân, chỉ phát huy trọn vẹn sức mạnh khi được điều khiển bởi vị tiên nhân đã thấu hiểu và hòa hợp cùng chúng. Pháp khí không chỉ là công cụ chiến trận, chúng là biểu tượng của địa vị, minh chứng cho trí tuệ và quyền năng của người sở hữu, thể hiện thành tựu trên con đường tìm đạo. Sức mạnh của chúng định đoạt càn khôn, xoay chuyển vận mệnh, tạo nên những huyền thoại lừng lẫy mà nhân gian mãi ngưỡng vọng. Trong vô vàn pháp khí, một số bảo vật đã định hình nên những huyền thoại. Bát quái lô của Thái Thượng Lão Quân là chiếc lò vĩ đại hình bát quái, nơi khói lửa cuộn bay, tinh hoa đất trời tụ hội. Đây không chỉ là lò luyện đan thông thường, mà là cội nguồn mọi chuyển hóa, một cỗ máy tạo hóa có khả năng tôi luyện kim thạch thành bảo vật, thậm chí giam giữ và thiêu đốt yêu ma hùng mạnh nhất. Chính trong ngọn lửa tam muội chân hỏa từ bát quái lô, Đại Thánh Tề Thiên đã được tôi luyện suốt 49 ngày. Thay vì bị hủy diệt, người xuất ra đôi mắt hỏa nhãn kim tinh chứ danh, năng lực nhìn thấu mọi yêu ma quỷ quái. Một minh chứng hùng hồn cho sức mạnh biến hóa khôn lường của bảo vật này. Cũng từ bàn tay vĩ đại của Thái Thượng Lão Quân, kim cang trạc xuất hiện, chiếc vòng tưởng chừng vô hại, lại là ác mộng của vạn yêu. Với vẻ ngoài khiêm tốn, kim cang trạc mang trong mình khả năng hút và thu giữ mọi vật phẩm, binh khí, thậm chí cả các loại thần thông mà không thể kháng cự. Trong trận chiến quyết định với Tôn Ngộ Không, kim cang trạc dễ dàng thu lấy gậy như ý, khiến Đại Thánh Tề Thiên phải bó tay. Uy lực tuyệt đối, khả năng hóa giải mọi sự chống trả, biến kẻ địch hùng mạnh nhất thành vô vọng. Không thể không nhắc đến những pháp khí đã làm nên tên tuổi của vị thái tử đầy kiêu dũng, Na Cha, hiện thân của sức mạnh bùng nổ và sự chính trực. Phong Hỏa Luân là cặp bánh xe lửa và gió, giúp Na Cha bay lượn trên không trung với tốc độ chớp nhoáng, thiêu đốt kẻ địch bằng ngọn lửa thần linh. Cùng với đó, Càn Khôn Quyền, chiếc vòng vàng mang khí thế trời đất, phóng ra những đòn tấn công chấn động, trấn áp đối thủ. Và không thể thiếu Hỗn Thiên Lăng, dải lụa đỏ huyền ảo, không chỉ cuộn trói mà còn hóa giải phép thuật, tự do duỗi dài hay thu ngắn theo ý chủ. Chúng tạo nên một chiến binh Na Cha bất khả chiến bại, linh hoạt và đầy uy lực. Ẩn chứa sức mạnh trong vẻ ngoài giản dị là phất trần.
tưởng chừng chỉ là cây phất trần của đạo sĩ, nhưng dưới tay các đại tiên như Thái Ất chân nhân hay Bồ Đề tổ sư, nó hàm chứa uy lực vô biên. Phất trần trấn yêu, định khí, hóa giải tà thuật và điều hòa linh khí. Đây là biểu tượng của trí tuệ và sự tĩnh lặng, nhưng lại có thể quét sạch mọi ô uế, định an khí vận, thể hiện quyền năng nằm ở sự thấu hiểu và kiểm soát hơn là ở sự phô trương. Và cuối cùng, Đả Thần Tiên của Khương Tử Nha, cây roi phong thần huyền thoại. Đây không chỉ là một pháp khí tấn công, mà là biểu tượng của quyền năng tối thượng trong việc sắp xếp trật tự tiên giới, quyết định số phận hàng trăm vị thần. Mỗi cú vung Đả Thần Tiên không chỉ giáng xuống kẻ thù, mà còn định đoạt vị trí, danh phận của những linh hồn trong cuộc chiến phong thần vĩ đại. Nó đại diện cho ý chí thiên đạo, là công cụ để Khương Tử Nha thực hiện sứ mệnh tối cao, phong tặng tước vị cho các vị thần, thiết lập nên trật tự thiên đình ngàn đời. Một minh chứng cho sự khéo léo và trí tuệ của tiên nhân khi tạo ra và sử dụng pháp khí không chỉ để chiến đấu, mà còn để kiến tạo vũ trụ. Nếu pháp khí là những bảo vật hữu hình mang linh lực diệu kỳ, thì thế giới đạo giáo còn mở ra một chiều kích quyền năng sâu thẳm hơn, nội tại hơn, đó chính là thần thông. Chúng không phải vật dẫn, không cần chế tạo công phu, mà là sự phát tiết trực tiếp từ tâm linh, từ ý chí phi phàm của các tiên nhân, thành quả của ngàn năm tu luyện và thấu hiểu đạo. Trong cõi đạo, thần thông không đơn thuần là những phép thuật kỳ ảo ngẫu nhiên. Chúng là biểu hiện của sự hòa hợp tuyệt đối giữa tiên nhân với cội nguồn vũ trụ, là sự vận dụng uyên thâm các nguyên lý âm dương, ngũ hành, bát quái để thao túng thực tại. Khi một vị tiên thi triển thần thông, đó không chỉ là một hành động, đó là một sự bẻ cong thực tại, một tuyên bố về quyền năng tối thượng trước định luật tự nhiên, biến điều không thể thành có thể chỉ bằng một niệm ý. Đây là sức mạnh khởi phát từ bên trong, hoàn toàn khác biệt với pháp khí, những ngoại vật được linh hóa. Thần thông phản ánh cảnh giới tu vi của mỗi vị tiên, từ những phép thuật sơ đẳng của lục tinh thần thông, đến những biến hóa khôn lường của thất thập nhị địa sát, và đỉnh cao uy mãnh chính là tam thập lục thiên cương. Mỗi cấp độ là một dấu ấn của sự tôi luyện, của trí tuệ khai sáng, cho phép chủ nhân vượt qua mọi giới hạn phàm trần, chạm đến sự vĩ đại của đạo. Trong vô vàn thần thông ấy, hai bộ phép thuật nổi danh nhất có lẽ là thất thập nhị địa sát và tam thập lục thiên cương. Địa sát gồm 72 phép biến hóa vi diệu, từ cải dạng, ẩn thân đến điều khiển gió, định chủ vạn vật. Còn thiên cương 36 phép lại càng cao thâm, là chìa khóa để hô phong hoán vũ, di tinh hoán đầu, đảo lộn càn khôn. Mỗi phép là một cánh cửa mở ra khả năng thay đổi thực tại, tùy thuộc vào sự tinh thông của người thi triển. Hãy cùng khám phá những thần thông tiêu biểu đã làm nên tên tuổi của các bậc tiên nhân. Một trong những phép địa sát được vận dụng phổ biến là năng lực biến hóa. Tôn Ngộ Không, Đại Thánh Tề Thiên, với thất thập nhị biến, có thể hóa thành chim én lướt qua bầu trời, biến thành con kiến bò vào hiểm địa, thậm chí hóa thành cả ngọn núi, dòng sông để trốn tránh truy đuổi hay lừa địch. Na Cha hay Nhị Lang Thần cũng vận dụng thần thông này để thay đổi hình dạng, trà trộn vào đối phương hay thoát khỏi vòng vây hiểm nguy. Hô phong hoán vũ, tưởng chừng chỉ dành cho Long Vương cai quản biển cả, nhưng với các tiên nhân thâm sâu đạo pháp, họ có thể triệu hồi bão tố cuồng phong, giáng xuống những trận mưa như chút nước, hay thắp lên những tia sét xé toang màn đêm. Chỉ bằng một niệm, họ thay đổi vận mệnh của cả một vùng đất. Để vượt qua khoảng cách không gian rộng lớn, các vị tiên nhân vận dụng độn thổ hay đằng vân giá vũ. Độn thổ cho phép họ tan vào lòng đất, lướt đi như bóng hình xuyên qua mọi chướng ngại. Còn đằng vân giá vũ, tiêu biểu nhất là cân đầu vân của Tôn Ngộ Không, lại là bước nhảy vọt qua hàng vạn dặm chỉ trong chớp mắt, đưa người thi triển đến bất kỳ nơi nào họ muốn trên 9 tầng trời. Khi đối mặt với kẻ địch hùng mạnh, hay cần thực hiện nhiều nhiệm vụ cùng lúc, thần thông phân thân cho phép các vị tiên tạo ra những bản thể giống hệt mình. Mỗi bản thể mang theo một phần sức mạnh, một phần ý chí, khiến đối thủ khó lòng phân biệt thật giả, tạo nên ưu thế vượt trội trong chiến trận. Và không thể bỏ qua thiên nhãn của Nhị Lang Thần Dương Tiễn, đôi mắt thần minh có khả năng nhìn thấu vạn vật, xuyên phá mọi ảo ảnh, mọi mê trận, phơi bày chân tướng yêu ma. Nó không chỉ là đôi mắt nhìn xa ngàn dặm, mà còn là ánh sáng soi rọi vào bản chất sự vật, là biểu tượng của trí tuệ minh mẫn bậc chân tiên. Cao cấp hơn, Tam Muội Chân Hỏa là ngọn lửa thiêng liêng, không đến từ thế gian mà từ sự hội tụ của tinh khí thần, cháy rực trong nội tâm người thi triển. Ngọn lửa này không thể bị dập tắt bởi nước thường, mà có thể thiêu rụi cả kim loại cứng rắn nhất, đốt cháy cả linh hồn. Hồng Hải Nhi, với Tam Muội Chân Hỏa của mình, đã từng khiến Đại Thánh phải lao đao, chứng tỏ sức mạnh hủy diệt kinh thiên động địa của loại thần hỏa này. Sau khi đã chiêm ngưỡng những bảo vật linh thiêng và các phép thuật kỳ ảo, chúng ta hãy cùng tiến sâu vào một khía cạnh trọng yếu khác, nơi sức mạnh của pháp khí và thần thông kết hợp, tạo nên những màn giao tranh long trời lở đất,
định đoạt vận mệnh càn khôn. Đây không chỉ là một cuộc chiến của sức mạnh đơn thuần, mà còn là cuộc đấu trí của đạo Pháp, nơi pháp khí và thần thông được sử dụng như những quân cờ tối thượng trên bàn cờ định mệnh. Hãy nhớ về trận chiến phong thần, một sự kiện long trọng đã thiết lập nên trật tự thiên đình. Trong cuộc đại chiến ấy, các vị tiên nhân đã phô diễn toàn bộ trí tuệ và quyền năng. Na Cha Tam Thái Tử, một thiếu niên anh dũng, vận dụng thần thông tam đầu bát tý để gia tăng sức mạnh bản thân, đồng thời khai triển hỗn thiên lăng trói buộc, càn khôn quyển tung hoành và phong hỏa luân rực cháy. Mỗi pháp khí đều gắn liền với thần thông đặc thù của chủ nhân, tạo nên một sự phối hợp hoàn mỹ. Hay Dương Tiễn, vị nhị lang thần hiền hách, không chỉ sở hữu thiên nhãn nhìn thấu vạn vật, mà còn là bậc thầy về thất thập nhị biến. Ông kết hợp thần thông biến hóa cùng thanh tam tiêm đao sắc bén, được hỗ trợ bởi Hao Thiên Khuyển, tạo thành tổ hợp chiến đấu vô song, khiến mọi yêu ma phải run sợ. Chính sự tương hỗ ấy đã giúp các tiên nhân chiến thắng, định hình nên bản đồ quyền lực tam giới. Tuyệt đỉnh của sự tương giao giữa pháp khí và thần thông có lẽ không gì sánh bằng cuộc đại náo thiên cung của Tề Thiên Đại Thánh Tôn Ngộ Không. Dù không phải tiên nhân chính thống, Đại Thánh lại là một biểu tượng điển hình cho sức mạnh tổng hòa. Với cây kim cô bổng nặng vạn cân, một pháp khí mang tính biểu tượng của uy lực tuyệt đối, kết hợp cùng thất thập nhị biến thần diệu, khả năng cân đầu vân vượt 10 vạn 8 ngàn dặm trong một cái chớp mắt, và đôi hỏa nhãn kim tinh nhìn xuyên mọi ảo ảnh, Tôn Ngộ Không đã đơn độc thách thức toàn bộ thiên binh thiên tướng. Để đối phó, kim cang trạc của Thái Thượng Lão Quân chặn đứng mọi binh khí, thần thông thiên nhãn của nhị lang thần phá giải vô số biến hóa của Ngộ Không. Những cuộc truy đuổi, giao chiến nghẹt thở, nơi ranh giới thắng bại chỉ trong khoảnh khắc. Những cuộc đại chiến ấy đã minh chứng rõ ràng, sức mạnh tối thượng không nằm ở việc sở hữu pháp khí mạnh nhất hay tu luyện thần thông cao nhất, mà ở sự uyển chuyển, linh hoạt trong việc vận dụng và kết hợp chúng. Một vị tiên nhân có thể dùng thần thông để thay đổi địa hình, rồi sau đó dùng pháp khí để tạo đòn tấn công quyết định. Ngược lại, một pháp khí có thể tăng cường uy lực của thần thông, biến một phép thuật đơn thuần thành một đòn hủy diệt. Đôi khi, pháp khí còn là nơi ẩn chứa thần thông, ví dụ như bát quái lô không chỉ dùng để luyện đan mà còn thiêu đốt, giam cầm đối thủ bằng hỏa diễm tam muội chân hỏa. Ngay cả những tiên nhân mạnh nhất cũng phải biết cách điều hòa nội lực, kết hợp nhuần nhuyễn pháp khí và thần thông, biến chúng thành một thể thống nhất để khuất phục tà ma, bảo vệ chính đạo, giữ gìn sự cân bằng của vũ trụ. Thế nhưng, sau khi những trận chiến kinh thiên động địa đã lắng xuống, khi khói lửa tàn phai và trật tự càn khôn được tái lập, di sản của pháp khí và thần thông vẫn còn vẹn nguyên. Chúng vượt thoát khỏi biên giới của những cuộc tranh hùng, trở thành biểu tượng vĩnh cửu của một triết lý sâu xa. Đây không chỉ là những công cụ chiến đấu hay quyền năng siêu phàm đơn thuần, mà còn là hiện thân hữu hình của khao khát hòa hợp giữa con người và vũ trụ, là minh chứng hùng hồn cho khả năng vượt phá mọi giới hạn phàm trần, hướng tới cảnh giới siêu thoát. Pháp khí và thần thông, thực chất, là tấm gương phản chiếu khát vọng ngàn đời của nhân loại về sự bất tử, khả năng kiểm soát số phận và vươn tới những giới hạn cao nhất của trí tuệ và linh hồn. Chúng nuôi dưỡng niềm tin mãnh liệt rằng, thông qua sự kiên trì tu dưỡng, tìm tòi và thấu hiểu đạo, bất kỳ ai cũng có thể khai mở tiềm năng phi thường bên trong mình. Chính tinh thần ấy đã thẩm thấu sâu sắc vào dòng chảy văn hóa Á Đông, dệt nên những trang sử thi bất hủ trong sao Tây Du Ký sao, sao Phong Thần Diễn Nghĩa sao, hay trở thành nguồn cảm hứng vô tận cho tiểu thuyết kiếm hiệp, tiên hiệp, điện ảnh và các trò chơi điện tử ngày nay. Chúng là di sản vĩnh cửu, nhắc nhở rằng con đường tu luyện để đạt đến sự phi phàm luôn rộng mở cho những ai có ý chí. Và thế là, chúng ta đã du hành qua những tầng mây tiên cảnh, chứng kiến những quyền năng lay động trời đất, từ các pháp khí mang linh hồn vũ trụ đến những thần thông được khai sáng từ đạo. Đó không chỉ là huyền thoại, đó là di sản vĩnh cửu của một nền triết học vĩ đại, nơi con người có thể đạt đến cảnh giới của thần, của tiên. Những bảo vật và năng lực ấy không chỉ định hình những trận chiến định mệnh mà còn gieo mầm cho khát vọng vươn tới sự siêu thoát trong tâm hồn nhân loại. Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn về pháp khí hay thần thông nào đã khiến bạn kinh ngạc nhất. Đừng quên nhấn nút đăng ký, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những hành trình khám phá huyền thoại tiếp theo cùng Epic Lore. Nếu cảm thấy hay, hãy cho Epic Lore một like, share và subscribe nhé. Hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo.